con đường hỗn hợp, không có phân làn gì cả, không có vạch phân làn, đi lại ở đây tiềm ẩn những nguy cơ rủi ro. Đó là phía khu vực Ngọc Hồi trong sáng ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn với những thông tin mà chúng tôi vừa mới nhận được, và chúng tôi tin là trong những giây phút tiếp theo, dù áp lực giao thông có xu hướng giảm đi chăng nữa thì chúng tôi vẫn được hỗ trợ thông tin kịp thời từ các bạn thính giả. Đừng quên số máy của chúng tôi là 024 37 91 91 91, luôn sẵn sàng chờ đợi những cuộc gọi từ các bạn thính giả gần xa. Ui giời ơi, xe công buồn ngủ.